Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 8 tháng 6 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Sau khi bị Tổng thống Mỹ công khai nhắc tên, cảnh cáo đừng tự tung tự tác tạo các quy định trên sân chơi thương mại công nghệ, cũng như kêu gọi các đồng minh châu Âu cùng chống lại sự gây hại từ Trung Nga, Trung Quốc đã phản ứng quyết liệt rằng Mỹ nên dừng thổi phồng mối đe dọa mang tên Trung Quốc. Trong lúc đó, Ngoại trưởng Đức tuyên bố châu Âu không thể thành đồ chơi cho cuộc chiến Mỹ-Nga-Trung. Một diễn biến sốc vừa được báo cáo đã phát hiện dấu hiệu cho thấy Triều Tiên lại chế tạo nguyên liệu vũ khí hạt nhân. Đầu tuần này, nhiều cuộc tập trận quân sự đã diễn ra. Mỹ tập trận không chiến với Phần Lan, Thụy Điển và Na Uy. Nga tham gia huấn luyện chiến đấu cho các binh sĩ Syria. Những thông tin đáng chú ý khác, các ngoại trưởng ASEAN thúc giục quân đội Myanmar tuân thủ thỏa thuận ngừng bạo lực. Tỷ phú Jeff Bezos sẽ bay du hành vũ trụ lần đầu tiên vào tháng tới. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 8 tháng 6 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Trước thêm chuyến công du nước ngoài đầu tiên vào tuần sau của Tổng thống Mỹ Joe Biden để tham dự hội nghị các nền kinh tế nhóm G7 tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 6 và gặp Tổng thống Nga Vladimir Putin tại Geneva, Thụy Sĩ vào ngày 16 tháng 6, ông Biden đã có một bài phát biểu khá đầy đủ về những nước cờ sắp tới của mình trên tờ Washington Post vào hồi cuối tuần trước. Theo đó, ông Biden cho biết Hoa Kỳ và châu Âu có thể phối hợp chặt chẽ để giải quyết các thách thức toàn cầu. Trong đó, ông Biden khẳng định Mỹ sẽ đóng vai trò là đầu tàu để dẫn dắt thế giới vượt qua các thảm họa từ đại dịch, biến đổi khí hậu cho tới các hoạt động gây hại từ chính phủ Nga-Trung. Ngoài ra, ông Biden còn nhắc thẳng tên Trung Quốc, trong lưu ý đừng tự tung tự tác lập ra các quy định về thương mại và công nghệ toàn cầu. Đó là công việc của Mỹ và các đồng minh để đảm bảo các nền dân chủ thị trường. Ngay lập tức, bài phát biểu của Tổng thống Mỹ đã vấp phải sự chỉ trích đanh thép từ Trung Quốc. Theo Reuters, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Vân Bân bày tỏ hy vọng Hoa Kỳ có thể ngừng thổi phồng cái gọi là mối đe dọa Trung Quốc, cũng như làm nhiều hơn nữa để thúc đẩy sự tin cậy lẫn nhau và hợp tác giữa các nền kinh tế lớn nhất thế giới. Các vấn đề quốc tế phải được giải quyết thông qua tham vấn của tất cả các quốc gia liên quan. Thay vì chỉ một số quốc gia quyết định, chúng ta nên cam kết cởi mở và bao trùm hơn là khép kín và loại trừ. Chúng ta nên đề cao tham vấn bình đẳng hơn là tìm kiếm quyền lực tối cao cho riêng mình. Những cách làm như vậy sẽ không bao giờ nhận được sự ủng hộ rộng rãi và sẽ chẳng đi đến đâu. Chúng tôi hy vọng rằng Hoa Kỳ có thể đối xử với Trung Quốc một cách khách quan và hợp lý, ngừng thổi phồng mối đe dọa từ Trung Quốc và làm nhiều hơn nữa để thúc đẩy sự tin cậy và hợp tác lẫn nhau giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ, cũng như hòa bình, ổn định và thịnh vượng của thế giới. Sau các cuộc khẩu chiến và công kích qua lại bằng cả các động thái quân sự giữa Mỹ và Trung Quốc, những khán giả trên trường quốc tế đã có các phản ứng như thế nào? Đặc biệt là những đồng minh được Mỹ nhắc tên trong các chiến lược sắp tới của mình, chẳng hạn như các nước châu Âu. Trả lời câu hỏi này, trang tin TASS vừa dẫn lời tuyên bố của Ngoại trưởng Ngoại giao Đức Heiko Maas, cho biết thế giới đang sống trong thời đại cạnh tranh của Hoa Kỳ, Trung Quốc và cả Nga. Đối với bối cảnh này, châu Âu phải đề phòng để không trở thành món đồ chơi của họ. Lời khẳng định quyết đoán được Ngoại trưởng Đức đưa ra trong một cuộc thảo luận tại Hội đồng quan hệ đối ngoại Đức vào thứ Hai ngày 8 tháng 6 theo giờ địa phương. Chúng ta đang sống trong thời kỳ cạnh tranh của các cường quốc Hoa Kỳ, Nga và Trung Quốc, và tôi nghĩ rằng chúng ta, những người châu Âu, ít nhất phải giữ được chủ quyền để không trở thành món đồ chơi trong tay bất kỳ bên nào. Điều quan trọng là chúng tôi trong EU phải nhận thức được trách nhiệm và cơ hội của mình. Vào cuối tháng 5, Tổng thống Biden cũng vấp phải những cáo buộc khá nặng nề với các đồng minh châu Âu của mình khi truyền thông Đan Mạch và châu Âu đưa tin. Trong giai đoạn từ năm 2012-2014, tình báo Mỹ đã tiến hành do thám các chính trị gia hàng đầu của châu Âu, trong đó có Thủ tướng Đức Angela Merkel, bằng cách thực hiện các hành vi nghe lén trên các tuyến cáp Internet. Câu chuyện bị tố cáo này đã khiến cho giới lãnh đạo các nước bất bình và yêu cầu lời giải thích từ Washington. Còn ở phía Nga, trong công tác chuẩn bị cuộc họp thượng đỉnh sắp tới, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov vừa tiết lộ một cuộc họp báo chung có thể có của Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Hoa Kỳ Joe Biden có khả năng được tổ chức sau cuộc đàm phán của họ tại Geneva vào ngày 16 tháng 6. Ông Peskov nói rằng cuộc họp báo chung của hai tổng thống là một điểm trong chương trình nghị sự vẫn chưa được phối hợp. Khả năng này được xem xét, nhưng đây phải là quyết định chung của lãnh đạo hai nước. Thông tin sẽ được công bố cụ thể khi đạt được thỏa thuận về một số phương án. Hội nghị thượng đỉnh tại Geneva sẽ là cuộc gặp giữa Putin-Biden đầu tiên kể từ khi Tổng thống Mỹ nhậm chức vào ngày 20 tháng 1. Trong một thông tin đáng chú ý khác, vào hôm thứ Hai ngày 7 tháng 6 theo giờ địa phương, người đứng đầu cơ quan giám sát hạt nhân Liên Hiệp Quốc IAEA nói rằng cơ quan này đã nhìn thấy những dấu hiệu cho thấy Triều Tiên có thể đã tiến hành trở lại các hoạt động tái chế plutonium, loại nguyên liệu được sử dụng trong vũ khí hạt nhân.
Trong bản cập nhật hàng quý cho cuộc họp của Hội đồng Thống đốc 35 quốc gia của cơ quan mình, Tổng giám đốc IAEA Rafael Grossi cho biết hơi nước đã tiếp tục xuất hiện tại một số cơ sở hỗ trợ tại nhà máy tái chế plutonium, còn gọi là phòng thí nghiệm hóa học phóng xạ ở Bình Nhưỡng. Trong cuộc họp trước, ông Grossi cũng đã báo cáo về việc nhìn thấy hơi nước lẫn khói bay ra cuồn cuộn từ địa điểm này. Tuy vậy, hiện không đủ bằng chứng để kết luận Triều Tiên đang vận hành trở lại lò phản ứng chính 5 MW của Triều Tiên tại Yongbyon, nơi được cho là đã sản xuất nguyên liệu plutonium cho vũ khí hạt nhân. IAEA trước đây cho biết có thể đã ngừng hoạt động kể từ tháng 12 năm 2018. Thế nhưng ông Grossi nói thêm rằng có dấu hiệu cho thấy hoạt động đang diễn ra tại một cơ sở ngay bên ngoài Bình Nhưỡng tên là Kangsong, nơi đã thu hút sự chú ý như một địa điểm chế tạo vũ khí hạt nhân tiềm năng. Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế đã không có quyền truy cập vào trạng thái bí mật kể từ khi Bình Nhưỡng trục xuất các thanh sát viên của họ vào năm 2009. Sau đó, quốc gia này đã thúc đẩy chương trình vũ khí hạt nhân của mình và sớm nối lại thử nghiệm hạt nhân. Hoạt động thử nghiệm vũ khí hạt nhân cuối cùng được ghi nhận tại Triều Tiên là vào năm 2017. IAEA có trụ sở tại Vienna và hiện đang theo dõi các hoạt động của Triều Tiên tại các địa điểm, bao gồm cả khu phức hợp hạt nhân chính ở Yongbyon từ xa, chủ yếu là sử dụng hình ảnh vệ tinh. Ở một diễn biến khác, theo nguồn tin từ quân đội Phần Lan, lực lượng không quân của Phần Lan, Thụy Điển, Na Uy và Mỹ đã bắt đầu cuộc tập trận thử thách Bắc Cực năm 2021 ACE vào thứ Hai ngày 7 tháng 6 theo giờ địa phương. Cuộc tập trận thử thách Bắc Cực do Phần Lan, Thụy Điển, Na Uy tổ chức dự kiến sẽ kéo dài từ ngày 7 đến ngày 18 tháng 6 năm 2021 tại căn cứ không quân Rovaniemi ở Phần Lan, căn cứ Bodo của Na Uy và căn cứ Luleå của Thụy Điển. Phiên bản năm nay của cuộc tập trận do lực lượng Phần Lan chủ trì với quy định giới hạn số lượng người tham gia do hạn chế bởi đại dịch coronavirus. Được biết là một trong những cuộc tập trận không quân chiến thuật lớn nhất châu Âu được tổ chức 2 năm một lần. Biệt đội Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ bao gồm 250 lính thủy đánh bộ, bao gồm 10 máy bay chiến đấu đa năng FA-18 Hornet từ phi đội máy bay chiến đấu Thủy quân lục chiến 115 và 1 đến 2 máy bay chiến đấu KC-130 và máy bay vận tải của phi đội vận tải tiếp nhiên liệu trên không 452. Sự tham gia của phi đội Hoa Kỳ là một phần của hợp tác quốc phòng song phương giữa Phần Lan và Hoa Kỳ. Cùng thời điểm này, trang tin TASS cho biết các huấn luyện viên quân sự Nga đã tổ chức các cuộc tập trận với quân nhân Syria tại một bãi tập ven biển ở Latakia của Syria vào hôm thứ Hai ngày 7 tháng 6 theo giờ địa phương. Giám đốc huấn luyện chiến đấu của Nga tại Syria, Alexei Lysov, cho biết trường huấn luyện cho phép bắn nhiều loại vũ khí nhỏ khác nhau. Trường bắn súng lục dài 25 m và một cơ sở bắn súng trường tấn công 100 m đã được chuẩn bị, một loạt pháo để chuẩn bị cho các cuộc tấn công từ súng của các tàu sân bay bọc thép và xe chiến đấu bộ binh cũng đã được chuẩn bị trên bãi tập. Nhiều quân nhân Syria có kinh nghiệm chiến đấu nhưng gặp một số vấn đề về chiến thuật quân đội hoặc độ chính xác của hỏa lực, do vậy hoạt động huấn luyện giúp họ thực hiện đúng cách, với lượng đạn nhỏ nhất, tấn công bằng đầu đạn đầu tiên và trúng mục tiêu bằng phát đạn đầu tiên. Một trung úy của lực lượng hoạt động đặc biệt Syria đã nhận định người Nga có nhiều kinh nghiệm quân sự. Do vậy, trong các cuộc tập trận lần này, quân nhân Syria vừa được huấn luyện về lý thuyết vừa được thực hành trên bãi tập, với các kỹ năng có được trong chiến đấu thực tế. Theo TASS, quân đội chính phủ Syria hiện chỉ sử dụng vũ khí do Nga sản xuất. Đã 4 tháng trôi qua kể từ ngày 1 tháng 2 khi chính quyền quân đội Myanmar tiến hành bắt giữ nhà lãnh đạo dân cử Aung San Suu Kyi và lên nắm quyền lực gây ra làn sóng phẫn nộ và các cuộc biểu tình đẫm máu. Và mặc dù hồi tháng 4, chính quyền quân đội Myanmar đã có sự thỏa thuận với 10 nước ASEAN về yêu cầu chấm dứt bạo lực, đàm phán chính trị và bổ nhiệm các đặc phái viên khu vực, thế nhưng vào hôm thứ Hai, các ngoại trưởng của quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã phải bày tỏ sự thất vọng về tiến độ rất chậm cho đến nay của quân đội Myanmar. Họ kêu gọi các nhà cầm quyền quân sự trả tự do cho các tù nhân và bắt đầu các cuộc đối thoại chính trị đã được thống nhất. Liên Hợp Quốc, các nước phương Tây và Trung Quốc ủng hộ nỗ lực của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, gồm 10 nước thành viên, nhằm tìm cách giúp Myanmar thoát khỏi cuộc khủng hoảng kể từ cuộc đảo chính ngày 1 tháng 2. Vivian Balakrishnan, Bộ trưởng Ngoại giao Singapore cho biết, nỗ lực ngoại giao của ASEAN chỉ có ý nghĩa nếu bản thân Myanmar thực sự mong muốn đối thoại, đàm phán và hòa giải thực sự. Chi tiết đồng thuận 5 điểm về tình hình Myanmar đã đạt được tại hội nghị các nhà lãnh đạo ASEAN tại thủ đô Jakarta, Indonesia hôm 24 tháng 4. Trong đó có yêu cầu chấm dứt ngay lập tức các hành động bạo lực và tất cả các bên đều phải hết sức kiềm chế, tiến hành đối thoại mang tính xây dựng giữa tất cả các bên liên quan nhằm tìm kiếm giải pháp hòa bình, cử đặc phái viên của Chủ tịch ASEAN làm trung gian, thúc đẩy tiến trình đối thoại, và cung cấp hỗ trợ nhân đạo cho người dân Myanmar thông qua trung tâm AHA. Thế nhưng theo Reuters, chính quyền Myanmar đã biểu hiện rất ít dấu hiệu về đồng thuận 5 điểm đã đạt được. Người sáng lập của Amazon,
tỷ phú Jeff Bezos hôm thứ Hai ngày 7 tháng 6 đã cho biết rằng ông và em trai Mark Bezos của mình sẽ bay trên chuyến bay vũ trụ đầu tiên cùng phi hành đoàn từ công ty tên lửa Blue Origin của ông vào tháng tới. Ông Bezos đã đăng trên Instagram của mình rằng, kể từ khi tôi 5 tuổi, tôi đã ước mơ du hành vào vũ trụ. Vào ngày 20 tháng 7, tôi sẽ thực hiện hành trình đó với anh trai của mình. Được biết, Jeff Bezos cùng hai tỷ phú là Elon Musk và Richard Branson đã và đang đầu tư hàng tỷ đô la vào các công ty khởi nghiệp tên lửa của họ. Nhưng Bezos sẽ là người đầu tiên trong số 3 người thực sự du hành vào vũ trụ trên một tên lửa do chính công ty của ông phát triển. Tàu vũ trụ Blue Origin được thiết lập để chở Bezos và những người tham gia khác, đã trải qua 15 chuyến bay thử nghiệm nhưng không chuyến nào có hành khách trên tàu. Có một chỗ cho hành khách thứ 3 trong chuyến bay lần này cùng với Bezos đang được Blue Origin bán đấu giá với mức giá hiện tại đã lên tới 2,8 triệu đô la, với gần 6.000 người đến từ 143 nước đăng ký tham gia. Công ty khởi nghiệp tên lửa của Bezos đang nhắm mục tiêu vào ngày 20 tháng 7 cho chuyến du hành vũ trụ đầu tiên của mình, một thời điểm mang tính bước ngoặt trong cuộc cạnh tranh nhằm mở ra một kỷ nguyên mới của du hành vũ trụ thương mại tư nhân. Công ty khởi nghiệp đã lên kế hoạch tính chi phí hành khách ít nhất là 200.000 đô la cho chuyến đi, dựa trên đánh giá về các kế hoạch của đối thủ từ Virgin Galactic Holdings Inc. của Branson và các cân nhắc khác. Theo Reuters đưa tin vào năm 2018, nhưng suy nghĩ của họ có thể đã thay đổi. Các công ty bảo hiểm trên toàn cầu vẫn đang trong giai đoạn đầu khi xem xét đến các khoản bảo hiểm liên quan đến du hành vũ trụ. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.